Sống lại vào năm 92, bọn buôn người phóng hỏa trả thù, nhà Võ Tòng gặp nguy hiểm, giải cứu trẻ em bị bắt cóc khỏi những kẻ ăn xin giả. Trong lòng Võ Tòng lại tràn ngập suy tư, hắn đánh một con này rốt cuộc có đúng hay không? Trong tình huống hai tên ăn mày biết nhà Võ Tòng ở đâu, hai người bọn họ có thể bỏ qua dễ dàng được không? Có khi tối nay bọn nó tìm tới cửa cũng nên, nhưng Võ Tòng mặc kệ. Bọn bắt cóc đó sẽ bị tiêu diệt trong những ngày tới. Thằng nhóc đó bằng tuổi Văn Văn, nếu cây gậy đó không đánh, cuộc sống sau này Võ Tòng tâm bất an. Có lẽ không nên lái xe máy của bọn này về. Chỉ cần giải cứu đứa trẻ và trả lại xe máy cho bọn nó. Nhưng dù có lái xe về hay không, gia đình hắn đều đã bị theo dõi. Hoặc là các người đừng có chọc tôi nữa, nếu không tao sẽ hốt xác bọn mày. Về nhà, dì Mai đã nhờ dượng của Võ Tòng giúp lắp đặt cổng rồi. Vợ ơi, anh về rồi đây. Xịt, Bối Bối vừa mới ngủ. Kim Liên đem Bối Bối đặt nhẹ nhàng lên giường rồi nhảy xuống giường. Ánh mắt Kim Liên nhìn về phía Võ Tòng, đỏ mặt, biểu hiện phấn khích. Võ Tòng, nhà chúng ta có cổng mới rồi. Có gì đâu mà mới, anh mua đồ cũ có 13 tệ à. Với cánh cổng sắt này, ai vào nhà chúng ta đều phải đứng ở cổng chính hét lên, Kim Liên, ra ngoài mở cửa đi. Hầu hết mọi người trong làng đều mở cổng chính. Nói là không an toàn thì thực sự không an toàn. Liên, Văn Văn ở đâu? Khi Võ Tòng hỏi câu này, trong lòng anh cảm thấy hoảng sợ. Dì Mai vừa đưa Văn Văn đi chơi rồi. Lời này của bà xã, trong lòng Võ Tòng lại thoải mái. Võ Tòng, em vừa nghe thấy tiếng xe máy. Anh lái xe máy của ai về thế? Sợ vợ lo lắng, Võ Tòng chỉ có thể nói là mượn ở mỏ. Kim Liên bước tới chiếc xe máy và nhìn qua nhìn lại. Hâm mộ vô cùng. Võ Tòng, anh biết lái máy kéo. Giờ anh lại biết lái xe máy, em không biết anh đã học nó khi nào. Liên, đưa máy bay đây, xem anh có lái được không. Võ Tòng lên xe máy vặn chìa khóa. Vợ ơi, anh đưa em đi một vòng quanh sân. Xe máy chạy, đưa vợ đi dạo 2 vòng trong sân. Đến tối mới chịu vô nhà. Kim Liên và Văn Văn vui vẻ đi vòng quanh phòng. Lúc ăn cơm tivi mở ra không bao giờ tắt nữa. Võ Tòng, anh vào xem một chút đi. Các người xem đi, anh không thích xem tivi. Võ Tòng không xem tivi khiến Kim Liên khó hiểu. Sao chồng mình lại không hứng thú với tivi chứ? Võ Tòng đứng ở ngưỡng cửa, nhìn chiếc xe máy đậu trong sân. Một chiếc xe máy còn mới 80%. Họ sẽ không để yên đâu. Họ sẽ tìm đến giữa ban ngày và chạy vào sân. Đe dọa một phụ nữ mới sinh. Những kẻ như vậy sẽ trèo qua tường vào ban đêm, giết người và phóng hỏa. Tin chồng của dì Mai giúp đỡ. Không được, cũng không chắc là họ sẽ đến đây. Bây giờ nói rằng mình đã xúc phạm đến 2 thằng già làm ăn xin để bắt cóc trẻ em, liệu họ có tin không? Với mình cũng đang chiếm giữ chiếc xe máy, gửi vợ con qua nhà dì Mai lánh nạn. Bao nhiêu gánh nặng tâm lý. Không thể để cho người thân của mình có một chút hoảng loạn. Hãy giữ cho họ bình yên. Hãy vượt qua đêm 15 tháng Giêng này. Đêm nay không ngủ, canh chừng đến khi trời sáng. Tối nay không đến, tối mai tiếp tục canh gác. Không tin chiếc xe máy 1000 tệ mà bọn nó không cần lấy lại. Đến giờ ngủ rồi. Kim Liên bưng chậu nước dơ ra cửa chính đổ. Nhìn người chồng vẫn lảng vảng bên ngoài, cảm thấy kỳ lạ. Võ Tòng, nửa ngày nay anh nói lung tung cái gì vậy? Võ Tòng bước lên nhận chậu nước và trách cứ vợ. Ai bảo em bưng chậu nước ra đổ vậy? Sao không gọi anh? Võ Tòng, em đã rửa chân cho ông nội và Văn Văn. Cả hai đã ngủ. Văn Văn ngủ với ông cố. Thằng nhóc này bây giờ đã vâng lời. Con trai tôi còn bé bỏng lắm, đã biết chuyện gì đâu. Mẹ nó cứ hay luyên thuyên. Võ Tòng lấy chậu nước rửa chân đã dơ đổ đi, vào nhà rót thêm một chậu nước ấm. Bà xã ngồi trên giường, ngồi xổm xuống rửa chân cho vợ. Kim Liên không vui. Em tự rửa được mà. Liên, anh nợ em. Anh nợ em điều gì? Đừng nói thế nữa. Bây giờ, sau này, được rồi. Thế là đủ rồi. Chuyện trước đây không nhắc tới nữa. Bối Bối chợt lóe đôi mắt to đen nhánh, miệng cứ nhóc nhét trông thật đáng yêu. Con gái bố muốn nói chuyện với bố kìa. Bố đây, bố yêu con. Bối Bối ngoan. Tắt đèn rồi thì ngủ ngon nhé, đừng khóc nữa. Giấc ngủ của Bối Bối được điều chỉnh rất đều đặn. Tắt đèn rồi thì ngủ ngoan, không quấy. Khuôn mặt của Bối Bối tròn trịa, đôi mắt to long lanh giống hệt mẹ. An tâm khi vợ và con gái đã ngủ ngon. Võ Tòng rón rén ra ngoài. Phòng kế bên, ông nội và con trai ngủ yên không tiếng động. Tự tay lấy dao nhét vào thắt lưng, bỏ cái ná bắn đá vào túi áo khoác. Cái chĩa sắt 4 đầu nhọn được giấu trong đống cỏ, cầm sẻng trên tay. Chúng sẽ đến ít nhất là 2 thằng. Trong đầu Võ Tòng có một kế hoạch. Dù sao thì chúng sẽ trèo tường vô nhà, hạ gục chúng ngay khi chúng trèo qua tường. Thức khuya là chuyện nhỏ mà, khi chơi bài và uống rượu, 2 ngày 2 đêm không ngủ cũng không sao. Cũng có thể tối nay họ sẽ đến. Nếu tôi là bọn chúng, tôi không thể bỏ cuộc như thế này. Chắc chắn sẽ đến, cho dù không phải đến để trả thù,
thì cũng phải đến để lấy xe máy đi chứ. Mặt trăng sáng ngời quạnh quẽ treo trên đỉnh đầu. Một người đàn ông cầm xăng trong tay đột nhiên xuất hiện từ dưới sườn dốc trước cổng chính. Một mình? Không thể nào. Võ Tòng nhảy lên trên đống cỏ khô quan sát, lắng nghe hồi lâu. Đúng là chỉ có một người. Nhìn thằng ăn mày ném rơm dạ vào sân. Ban đầu Võ Tòng nghĩ hắn ta làm vậy để khi vượt tường thì ít gây tiếng động hơn, nhưng rơm dạ càng lúc càng được ném vô nhiều hơn. Có gì đó không đúng. Đột nhiên một tia sáng lóe lên trong tâm trí. Xăng, rơm dạ. Bọn chúng muốn đốt nhà, rồi đẩy xe máy ra khỏi cổng và chạy. Võ Tòng kìm nén cơn tức giận, chưa cầm xẻng quất thằng này. Cứ chờ đi. Quả nhiên tên giả ăn mày kia trèo qua tường rào nhảy xuống, không có tiếng rơi xuống đất. Không lấy xe máy đẩy ra khỏi nhà Võ Tòng, mà là ôm mấy bó rơm dạ, chất đống ở dưới cửa sổ phòng bếp. Thùng xăng hình vuông màu trắng được nâng lên và đổ lên bó rơm dạ. Mùi xăng tràn vào mũi Võ Tòng. Võ Tòng hít một hơi thật sâu, tay trái rút dao ở thắt lưng ra, cầm dao bước lên. Cánh tay siết cổ hắn, bịt miệng hắn lại, con dao đâm mạnh vào mông hắn, rồi đâm vào đùi hắn. Mày muốn tao đâm một nhát vào cổ họng mày không? Tao sẽ giết một tên phóng hỏa trong sân nhà tao. Tao là anh hùng của làng. Bóng đèn trong nhà Võ Tòng bật sáng. Võ Tòng! Vợ, là anh. Để anh xem đã rút chìa khóa xe chưa. Ngủ ngon nhé. Kim Liên còn đang ngái ngủ, thấy không có gì nên tắt đèn tiếp tục ngủ. Mày dám nhúc nhích à? Ta dùng dao giết mày trước, sau đó vào thị trấn báo cảnh sát. Mày có tin hay không? Sáng mai dân làng Khô Chiêng gõ trống mang hoa hồng cho tao. Anh ơi, anh xin tha mạng cho em sẽ đưa anh một ít tiền. Hắn nói rồi lấy ra 5.000 tệ. 5.000 tệ mày kiếm được từ việc bán trẻ em. Người đàn ông thở dốc và không trả lời. Võ Tòng kéo lê thân thể mềm nhũn của hắn qua bên kia sân, trói chặt hắn dưới gốc cây, bịt miệng lại. Thằng khốn, chờ tao nửa giờ. Trưởng công an thị trấn sẽ cho người tới đưa mày đi. Tao sẽ tuân thủ luật pháp.